Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi nhé. Thì hôm nay mình có nhận sửa một cái tủ lạnh Samsung, một cái thương hiệu thì khá là phổ biến trên thị trường rồi. Thì mình cũng sửa rất là nhiều rồi. Và thời gian gần đây thì do cái thời tiết ẩm nồm thì nó dòng nhà Samsung thì nó cũng đổ bệnh khá khá. Và mình cũng xử lý gần đây rất là nhiều con, nhưng mà có hôm một con nó tối quá thì mình không kịp quay video clip. Hôm nay nhân tiện mình sửa cho cái gia đình cái chú khách hàng này, thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cái bệnh của cái Samsung, mà đặc biệt là những cái model mà nó có cái bảng hiển thị ở phía trước ngăn đông như này. Hiện tại người tủ thì là mới bị ngưng hoạt động, hiện tại là không hoạt động gì. Đấy, lốc không chạy, quạt không chạy. Ngăn đông thì do thời tiết nó mát thì nó cũng chưa kịp tan chảy hết đâu, nhưng nó bắt đầu rớm ướt đá rồi. Thì lấy nước ngoài thì không được. Đấy, đèn ngăn mát thì mất, có nghĩa là tủ mất tình trạng giống như kiểu bị chết nguồn, nhưng thực ra là không phải chết nguồn các bạn nhé. Tí nữa mình sẽ đo cho các bạn xem. Và phích cắm điện thì vẫn đang cắm ở trên tường đây. Đèn ngăn mát không sáng. Cái bệnh này rất hay, dường như là nghĩ là không liên quan, nhưng mà thực ra nó lại là có một cái sự liên quan tới cái vị trí hư hỏng. Mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái vấn đề liên quan hư hỏng. Và hiện tại thì phích điện thì vẫn đang cắm đó. Thế thì mình sẽ đo nguồn cho các bạn xem. Mình sẽ đo nguồn nhanh cho các bạn xem là nguồn thì vẫn đang ok. Rồi, cho mình bật đèn một tí cho các bạn nhìn cho nó rõ. Đây rồi, mình đã bật đèn lên rồi. Mình sẽ cho các bạn xem là hiện tại tủ không chạy, nhưng mà nguồn thì vẫn đang ok nhé. Thì để mà đo được cái nguồn nhanh trên cái bảng điều khiển này, thì thông thường các bạn thấy cái bệnh này là gì? Không sáng đèn ngăn mát. Thì đèn ngăn mát được điều khiển bởi cái bo điều khiển mà chưa liên quan đến tới cái bo công suất. Thì cái loại mà đời sử dụng hai cái bo khiển và bo công suất rời như này thì các bạn có quen thuộc rồi. Thế thì khi mà chúng ta thấy ngăn mát nó không sáng thì thường là chúng ta sẽ nghi ngờ liên quan tới cái bo điều khiển không làm việc, đúng không ạ? Hoặc là bị chết khối nguồn, đúng không ạ? Để sàng lọc nhanh thì mình chia sẻ luôn với các bạn, chúng ta sẽ đo ngay cái nguồn đầu ra ở trên cái bo điều khiển này. Thì các bạn cứ nhìn trên cho mình, ở trên cái bo này sẽ có những cái vị trí người ta ghi chữ GND và vị trí ghi chữ 12V này. Đây các bạn nhìn những cái dây câu ấy, các bạn sẽ thấy nó ghi ra 12V ở đây. Đấy, 12V này, GND này, 5V này, thì chúng ta sẽ đo cho mình xem là các cái điểm đó nó có nguồn không. Nếu có nguồn tức là khối nguồn bo điều khiển đang hoạt động bình thường. Thì thông thường cái bệnh này thì khối nguồn nó không liên quan, nó vẫn hoạt động bình thường các bạn nhé. Đây mình đo các bạn xem này. Đấy, các bạn thấy là có 12V đúng không? Đang có 12V này, đo 5V này. Đấy, như vậy là rõ ràng là nguồn đang hoạt động bình thường mà máy không chạy. Đấy, các bạn thấy chưa? Có 5V bình thường nhá. Đó. Như vậy khi chúng ta đo như vậy thì chúng ta xác định được là cái IC nguồn và khối nguồn trên bo điều khiển là hoàn toàn là ok bình thường. Và cái mạch điện là vẫn đang hoạt động bình thường. Để kiểm tra xem vi xử lý có hoạt động tốt hay không ấy, thì có một cách nữa thì mình chia sẻ cho các bạn, đó là chúng ta sẽ nghe, chúng ta rút điện ra, chúng ta cắm lại. Các bạn sẽ thấy nếu đối với Samsung mà rút điện ra cắm lại thì các bạn sẽ thấy nó sẽ điều khiển con dơ le xả đá này hoạt động. Đây mình sẽ thử các bạn. Thì khi điều khiển được dơ le hoạt động thì điều đó chứng tỏ là bo khiển đang hoạt động, đúng không ạ? Đây các bạn nhé. Hiện tại thì tủ đang ngưng hoạt động, lấy nước cũng không lấy được này. Bảng hiển thị là cho bạn thấy là bo hiển thị là không sáng gì, đúng không ạ? Đèn ngăn mát tối om. Đấy, không có sáng gì đúng không? Rồi, đây. Đấy. Thì đây là một cái căn bệnh cũng khá là hay. Khi mà chúng ta nhìn những hiện tượng như vậy thì chúng ta rất dễ là lầm tưởng. Chính vì thế mà mình sẽ chia sẻ cho anh em chúng ta tham khảo. Hay là cái dòng máy mà có làm đá rơi tự động cũng như là hai dàn lạnh độc lập, thì con tủ này thì nó có hai dàn lạnh độc lập các bạn nhé. Thì đây là van chia ga này, van chia ga cho cái dàn lạnh độc lập này. Thì cái đời tủ này nó có một cái bệnh rất là hay. Tuy nhiên là đi sửa thì nhiều lúc mình không quay được, do là khách hàng mình cũng đang vội sửa, cũng như là việc quay video nó mất thời gian, cũng như là có tùy chỗ, có phải chỗ nào mình quay video cũng được. Thế thì đến hẹn các bạn đến một lúc khác thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái bệnh rất hay của cái dòng này, đó là bệnh không lạnh ngăn mát của cái dòng mà có hai dàn độc lập này. Thì lúc khác này khách hàng nó dễ tính hơn thì mình sẽ quay cho các bạn. Rồi đây thì mình chia sẻ cho các bạn là thứ nhất là đối với hiện tượng này thì chúng ta rất là dễ nghi ngờ là nó hư hỏng cái bo khiển hoặc là chết khối nguồn bo khiển, đúng không? Nhưng mà không phải đâu các bạn nhé. Chúng ta phải biết cách sàng lọc, không là chúng ta nhầm lẫn về ban bệnh đấy. Thì mình vừa đo nguồn cho các bạn rồi, các bạn thấy là khối nguồn đang tốt, đúng không? 5V 12V có, nhưng mà quạt không chạy, block không chạy, không gì hết, im bặt như kiểu bị mất điện ấy. Nhưng mà không phải là mất điện. Thì đây, thì sau đây mình sẽ rút cái rắc nguồn này ra và mình sẽ thử cho các bạn xem là chúng ta cắm điện lại thì chúng ta thấy là nó vẫn điều khiển là cái dơ le xả đá tốt. Thì điều đó chứng tỏ là cái IC vi điều khiển nó vẫn hoạt động bình thường.
Rồi các bạn thấy là dòng là 00 nhá, thì mình sẽ rút cái rác điện này ra này. Đấy, tại vì mình vừa làm vừa quay một tay nên mình đành phải rút cái rác thôi, bởi cái phích điện nó cao quá, nó nằm tận trên này này. Đấy. Rồi rút ra, chúng ta chờ một tí thì mình sẽ cắm điện vào, thì các bạn sẽ quan sát cái đồng hồ dòng này. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn cái đồng hồ dòng. Đó, mạch điện nó điều khiển ra dòng xả đá con này là 0,72 đấy. Đấy, sau khi xả đá xong mà thông thường thì đáng lẽ là gì? Là cái khối nó sẽ điều khiển cho cái gì? Cái bo công suất hoạt động. Tuy nhiên là các bạn thấy là im bật tắt đúng không ạ? Và chúng ta vừa thấy là con dơ le này đóng tạch, có dòng làm việc, chứng tỏ là hệ thống sấy đang làm việc được, và cái IC vi điều khiển ở trên, vi xử lý ở trên cái bo khiển này nó vẫn điều khiển được con dơ le này, là nó đang hoạt động bình thường. Rồi, như vậy là không phải hư hỏng bo khiển các bạn nhé. Thế thì nguyên nhân hư hỏng ở đâu mà dẫn đến cái tình trạng ban bệnh này của cái dòng máy Samsung này? Thì khi mà mình chia sẻ video clip cho tất cả các anh em thì mình sẽ vừa làm cho khách hàng và vừa quay thực tế, chia sẻ trực tiếp cho các bạn. Còn anh em chúng ta nào mà lành nghề biết rồi thì chúng ta vui lòng bỏ qua, chúng ta không nên ném gạch đá. Còn tất nhiên các bạn ném gạch đá hay là ném bom tấn thì mình cũng xin nhận thôi, tại vì mạng xã hội mà chúng ta không thể chiều lòng hết tất cả mọi người được. Thì mình cứ chia sẻ theo cái công việc của mình, thì anh em nào mà cảm thấy là nó hữu ích và cần cho mình trong quá trình hành nghề thì anh em chúng ta tham khảo. Còn anh em nào mà chúng ta thấy nó không giúp ích gì được, hoặc là nó không cần thiết thì chúng ta đã biết rồi thì chúng ta bỏ qua. Rồi mình tiếp tục, mình vẫn đang cắm điện thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là cái bệnh này thì nó liên quan đến vấn đề gì. Thực ra thì mình sửa rất nhiều rồi, thì mình chia sẻ kinh nghiệm là chính thôi, chứ mình không hướng dẫn sửa chữa, cho nên nhiều cái mình không phải giảng như kiểu chia sẻ cho anh em theo kiểu gọi là thầy giáo dạy nghề nhé. Thì mình chia sẻ chủ yếu theo cái kinh nghiệm và cũng như là cách xác định nhanh thôi. Thế thì do cái thời tiết nó ẩm nồm quá là mạnh, cái thời tiết gần đây thì các bạn thấy ở chỗ này, cái vị trí này do thiết kế nó không được ấy, hay là thời tiết ở Việt Nam ta là khá là ẩm thấp ở khu miền Bắc, thì cái vị trí này là những cái thời tiết nồm là thậm chí là nó chảy nước ròng luôn, thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái bo bảng điều khiển ở đây, cái bo hiển thị nằm ở đây. Thì nguyên nhân của nó chính là nó bị hư hỏng cái bo này. Nhiều khi anh em nghĩ là hư cái bo hiển thị này không liên quan gì, nhưng mà nó lại là một sự liên quan các bạn nhé. Thì sau đây mình sẽ tháo ra các bạn xem, mình sẽ xử lý cái này và các bạn thấy là nó cái sau khi xử lý thì nó sẽ như thế nào để chúng ta có những cái kinh nghiệm, rút ra những kinh nghiệm. Đó thì mình chia sẻ với các bạn thì nguyên nhân xảy ra cái hiện tượng này là sau khi chúng ta xác minh như vậy là không phải hỏng bo điều khiển, bo điều khiển đang hoạt động bình thường, và nó chính là hư hỏng ở cái bo hiển thị này và dẫn đến bị bệnh như vậy. Thì sau khi xử lý xong thì chúng ta sẽ xem là cái tụ nó có hoạt động được hay không nhé. Rồi sau đây mình sẽ tháo ra. Để tháo cái bảng khiển này thì các bạn biết rồi, nó rất đơn giản thôi. Thì ở trên này nó có hai cái ngàm rất là sâu, ở dưới này nó có hai ngàm nông, thì chúng ta sẽ lấy con dao dọc giấy như này hoặc là cái tô vít mỏng. Như theo mình con dao dọc giấy nó mỏng hơn, thì các bạn cứ đưa vào, xong rồi các bạn đưa khẽ vào, nó không bị cháy xước ở đâu, các bạn cứ đưa nhẹ nhàng vào. Đó, xong các bạn nâng khẽ cái là nó ra đây. Đây các bạn nhá. Đấy, mình vừa quay mình vừa làm cho các bạn xem này. Dùng con dao dọc giấy này thì nó lưỡi dao nó mỏng và nó cứng, thì chúng ta nó lấy ra nó đơn giản hơn là các bạn dùng cái tua vít hai cạnh. Tua vít hai cạnh thì lấy nó khó hơn. Đấy các bạn thấy không? Mình cứ đưa vào, mình đưa ít vào, xong mình lại khẽ là ra thôi. Đấy, mình vừa làm mình với một tay, các bạn thấy nó ra đây này, xong mình gậy cái là nó ra thôi. Mình vừa làm với một tay nên nó hơi khó các bạn nhé. Đấy, rồi ok. Rồi đây. Ui giời chặt thế. Mình muốn quay trực tiếp để cho các bạn chúng ta tham khảo. Các bạn chúng ta cứ nạy phía dưới gợm này này. Ở đây nó chỉ có hai cái lẫy thôi. Đó. Nó chỉ có hai cái lẫy duy nhất thôi, thì chúng ta khẽ chúng ta làm là nó vừa không ảnh hưởng sứt sát gì của khách hàng, cũng như là tháo ra một cách đơn giản thôi. Đây, mình tháo ra cho các bạn xem rồi. Ok. Đấy, mình vừa làm vừa quay trực tiếp để cho các bạn xem là chúng ta tháo rất đơn giản. Thì ở trên này nó có hai cái ngàm nhựa rất là sâu, và dưới thì nó chỉ có hai cái nhựa rất là mỏng thôi, thì chúng ta sẽ lên cạnh dưới. Nếu các bạn nạy sai thì trên này cái ngàm nó rất là sâu, chúng ta sẽ không nạy được, mà chúng ta nạy phía dưới này thì cái ngàm nó nông, thì ra đơn giản. Các bạn nhìn này. Đó. Ướt và chảy nước như này. Đúng không ạ? Rồi thì sau đây mình sẽ tháo cái này ra trước, rồi mình tiếp tục chia sẻ cho các bạn nhé. Đây rồi các bạn nhé. Thì mình đã tháo rồi, thì các bạn quan sát là nước nôi ghê quá đúng không? Thế thì mình đã nhắc ở đây rồi, thì các bạn quan sát đấy, thì cái bo này thì nó bị nước nó ẩm thấp lâu ngày ấy, thì các bạn thấy là các cái đường mạch nhỏ li ti này nó oxy hóa hết, thậm chí nằm dưới gọng cái bảng led này nữa, thì nó oxy hóa này, rồi gây ra vì gì đứt đường mạch, rồi thì là hư hỏng các phím bấm, chạm chập, thì dẫn đến nó đổ cái bệnh như ngày hôm nay. Thì còn cái rắc hai chân này thực chất là cái rắc chỉ điều khiển cái chuông báo thôi các bạn nhé, còn cái rắc điều khiển liên quan tới phím bấm cũng như là led thì là cái rắc nhiều chân này. Rồi
Ok, thế thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là cách chúng ta xử lý. Một là nếu như các cái đường mạch ở trên cái bo này này, bo hiển thị này thì nó mà bị hư hỏng ít thôi hoặc bị oxy hóa ít thôi thì các bạn sẽ vệ sinh sạch cho khách hàng, thì chúng ta, hoặc phím bấm mà bị hư hỏng chúng ta thay luôn cả phím bấm mới cho khách hàng là được. Còn nếu trong trường hợp cái phím bấm này thì các bạn dùng đồng hồ, các bạn đo, chúng ta dùng đồng hồ chúng ta đo để chúng ta bấm xem kiểm tra độ thông mạch nó tốt hay không. Còn nếu mà đường mạch mà nó mục nát quá nhiều thì các bạn nên thay thế cho khách hàng một cái bo khác là nó sẽ chạy ok thôi. Thế thì thay thế mà chúng ta thay thế thì là chuyện đơn giản rồi. Tuy nhiên là để mà khắc phục lại cái vấn đề mà nó bị đổ mồ hôi ở đây ấy, thì nó đó là liên quan đến thiết kế của hãng rồi nên rất là khó. Thế thì mình chia sẻ cho các bạn một cái kinh nghiệm của mình thôi. Còn anh em mà có cách hay hơn thì chúng ta bình luận vào comment ở phía dưới. Thì các bạn biết là nếu như cái này là cái lớp bảo ôn của nó mà nó cách nhiệt mà nó kém hoặc là bản thân nó mỏng chẳng hạn thì bên trong tủ chúng ta nhiệt độ lại rất là sâu, âm sâu, dẫn đến là việc đổ mồ hôi và khi gặp thời tiết có độ độ ẩm rất là cao thì đó là điều không tránh khỏi. Tuy nhiên mà nó thiết kế như vậy rồi thì chúng ta là thợ thì chúng ta phải tìm cách khắc phục cho khách hàng. Nếu các bạn thay mới mà không khắc phục thì chắc chắn là cũng chỉ được tầm đôi năm thì chúng ta cũng sẽ xảy ra hư hỏng như vậy. Thì mình cũng không hết thời gian được bao lâu thì còn phụ thuộc vào nơi để của mỗi nhà khác nhau, vị trí để tủ lạnh ở mỗi nhà khác nhau. Thì sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn là mình sẽ, nếu trường hợp mà nó hư hỏng ấy mà chúng ta xử lý cho khách hàng hoặc là chúng ta thay mới thì chúng ta cần phải khắc phục như thế nào. Thế thì cái cách của mình là sau khi xử lý hoặc thay mới thì mình sẽ bọc toàn bộ cái này, toàn bộ cái bảng hiển thị này trong một cái, đặc biệt nếu các bạn thay mới là càng tốt, vì thay mới được thì những cái đường mạch nó còn đang có lớp sơn bảo vệ rất là tốt thì chúng ta bọc luôn. Mình sẽ bọc một lớp ni lông mỏng thôi, nhưng mà ni lông phải là ni lông dai các bạn nhé. Thì chúng ta bọc kín như chỉ ở trong túi ni lông á, thì chúng ta vẫn lắp vào đây vừa được và đảm bảo là cái việc mà đổ mồ hôi đây nó sẽ không tấn công được. Thậm chí là các bạn cứ bọc vào xong các bạn cuốn chặt cái băng dính ở trên đầu này vào thì giống như chúng ta bọc cái khóa cửa của máy giặt đấy, thì đảm bảo là cái việc mà đổ mồ hôi ở đây ướt đến mấy thì cũng không tấn công vào cái bo hiển thị này được, sẽ không làm hư hỏng vì nó mới có độ bền lâu được. Tuy nhiên là quá trình bọc thì các bạn cẩn thận lưu ý là cái ni lông của chúng ta nó rất dễ bị rách khi chúng ta lắp vào, thì chúng ta phải làm sao để khi mà chúng ta lắp vào nó không bị rách ni lông, còn nếu nó rách ra thì nó vẫn tấn công vào cái bo mạch được các bạn nhé. Thì sau đây mình sẽ tiến hành xử lý và mình sẽ lắp lại cho các bạn xem là cái thành quả nó như nào và cái bệnh tại sao lại liên quan đến cái bo này mà máy lại không chạy. Rồi, bây giờ các bạn nhé, thì sau khi mình đã xử lý cái bo này cho khách hàng rồi thì mình có thay luôn cho khách mấy cái phím bấm, tại vì cái phím mình đo mình thấy nó giò rồi, thì cái này nó mới bị oxy hóa một ít thôi, thì mình khắc phục theo yêu cầu khách hàng thì mình xử lý thôi. Thì tí nữa mình sẽ bọc lại sau. Thì cái bọc thì mình chia sẻ kinh nghiệm thôi, còn anh em nào mà thích thì làm theo, mà không thích thì chúng ta có thể bỏ qua. Rồi thì sau đây mình sẽ thử máy. Thì cô chủ cô về đây rồi, thì mình làm bình thường mình sẽ chia sẻ trực tiếp tại nhà khách, cũng chả có gì giấu đố anh em cả. Thì anh em nào thấy hay thấy hữu ích thì chúng ta theo dõi để thêm cái kinh nghiệm trong quá trình sửa chữa cho mình. Anh em biết rồi chúng ta bỏ qua. Thì thời gian Tết vừa qua thì mình cũng sửa rất là nhiều tủ, nhưng mà do là không có thời gian để quay được. Có những khách hàng gấp mình sửa tối quá, mình một mình không có thể quay cho các bạn được, thì rất nhiều căn bệnh hay, cũng rất là tiếc. Tuy nhiên là mình sẽ cố gắng trong mùa hè tới có nhiều cái bệnh hay thì mình chia sẻ cho các bạn, từ phần điện, cả phần cơ. Thì mùa hè năm tới nếu có thời gian mình sẽ chia sẻ cho anh em những bệnh liên quan phần làm ga cũng như là cơ, chia sẻ những cái kinh nghiệm của cá nhân mình. Thì anh em nào mà ta biết rồi ta bỏ qua, mà chưa biết thì chúng ta thấy hay thì chúng ta gọi là thôi thì anh em chúng ta phải trao đổi với lẫn nhau. Anh em nào có cái hay thì chia sẻ lại cho anh em khác, chúng ta biết chúng ta làm cho nó tốt hơn, chứ mình cũng không có dạy cho ai học cả. Rồi thì sau đây mình sẽ cắm điện lại thì chúng ta sẽ xem là cái ngăn mát nó đã có đèn chiếu sáng chưa. Rồi đấy, các bạn nhìn nhá, mình cắm điện phát thì các bạn thấy là cái bên này nó sáng cái đèn ngay. Rồi các bạn thấy là có đèn, đã có đèn led chiếu sáng và chúng ta thấy là có đèn ngăn mát luôn, đúng không ạ? Đó, thì lần đầu tiên mình gặp phải cái căn bệnh này thì thực ra mình cũng giống như các bạn thôi, mình cũng rất là nghi cái bo điều khiển có vấn đề. Tuy nhiên là quá trình sửa chữa thì mình đã biết lý do nó bị tại sao, thì hôm nay mình chia sẻ cho anh em thôi. Thì khi mà cái đèn led này nó không sáng thì thường là nó liên quan tới cái bo điều khiển các bạn. Và nhưng đối với cái dòng Samsung này thì nó lại bắt nguồn từ đây. Từ đây gặp sự cố thì dẫn đến là nó không hoạt động, nó ngưng hoạt động tất cả mọi thứ luôn. Thậm chí là không lấy được cả nước các bạn nhé. Tủ không chạy, không lấy được nước, không gì, như người mất điện. Và bây giờ sau khi xử lý xong thì các bạn thấy là lấy được nước, có đèn chiếu sáng này. Rồi, và cái bo này đã chạy lên được rồi thì chúng ta sẽ tiến hành
Các bạn để ý là khai cái đèn này mà nó sáng lên tức là chúng ta đang sử dụng tính năng chuyển đổi convert inverter nhé. Chúng ta sẽ bấm vào nút giữa này sao cho nó tắt đi. Rồi chúng ta tắt cái đèn ở giữa này đi, tức là chúng ta sẽ bật cho khách hàng làm đá rơi luôn đây nhé. Chúng ta tắt ở giữa đi, chúng ta tắt cái đèn tắt cho nó tắt cái đèn I make I off đi, thì cái đèn này tắt đi thì chúng ta đang bật tính năng làm đá rơi. Còn nếu mà cái đèn này mà đang sáng lên thì tức là chúng ta đang tắt tính năng làm đá rơi. Rồi ok, thì sau đây mình sẽ tiến hành vệ sinh đi, và chúng ta sẽ bọc ni lông cho nó và lắp trở lại cho khách hàng. Và chúng ta sẽ xem là cái máy này thì hiện tại thì nó đã chạy hay chưa. Hiện tại thì mình mới cắm điện vào thì cái bo công suất này nó vẫn chưa điều khiển cho nó chạy này. Mình sẽ chờ một chút để xem là nó có làm việc chưa. Rồi ok. Mình sẽ để nhiệt độ ngăn đông cao một tí, sâu một tí, âm 21 độ, âm 23 độ đi. Thì chúng ta sẽ xem là nó hoạt động hay chưa. Tủ này thì 2 dàn đảnh độc lập các bạn nhé. Đá rơi, lấy nước ngoài đầy đủ. Mình sẽ chờ một chút nữa để xem là cái nó có điều khiển cái block các thứ làm việc bình thường hay không. Rồi mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho anh em. Rồi đây là các bạn nhé. Thì trong lúc chờ đợi cái máy nó hoạt động cho nó chỉn chu thì hiện tại thì máy đã chạy rồi. Thì các bạn thấy là dòng làm việc đang là 0,45, bo công suất đang chạy đúng không. Rồi thì trong lúc chờ đợi ấy, thì mình đã lau khô sạch sẽ như này. Và đây là cách làm của mình. Đấy, bọc bằng cái màng bọc này rất là hay các bạn nhé. Cái màng bọc này thì nó có khả năng là cái ni lông nó miết, mình cứ cắt to to tí mình bọc, mình thấy là nó rất là kín. Thì anh em nào thấy hay thì có thể áp dụng. Rồi thì máy đã chạy ok rồi thì mình sẽ đóng lại và để bàn giao trả lại cho khách hàng. Thì mình xin kết thúc cái video chia sẻ tới đây. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ thành công trong cái con đường nghề của mình, và hẹn gặp lại các bạn trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Chào các bạn.